Xin chào tất cả các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu bê tông mắt màu vàng rất đẹp. Đó chính là đầu Sony model là SLF3. Series SLF3 có 4 màu, đó chính là màu trắng, màu bạc, màu đỏ và màu vàng. Màu đỏ thì thường gặp nhưng màu vàng thì khá là hiếm. Ngoài ra còn có chuỗi model là SLF17 thì F17 có 4 màu. Đó chính là màu trắng, màu xanh dương, màu xanh lá cây và màu đỏ. Đầu SLF3 này thuộc dạng đầu cổ. Tuy nhiên chúng ta thấy là đối với những cái đầu cổ thường có kích thước rất là to, nhưng mà do có cải tiến về kỹ thuật công nghệ cho nên là đầu SLF3 này rất là mỏng. Chiều cao của máy chỉ có 8 cm mà thôi, rất là mỏng mà chúng ta có thể đặt vào trong những cái kệ audio dạng nhỏ. Do là máy cổ cho nên là máy sử dụng counter dạng đếm vòng cơ khí chứ không phải là dạng đếm bằng điện tử. Thiết kế rất cổ điển. Ở đây có nút nguồn và nút eject. Dưới đây là biến trở vô để chỉnh tracking, và máy này dùng tracking bằng tay chứ không có chức năng auto tracking. Và đây chính là công tắc dùng để chọn tốc độ khi ghi băng, đó chính là tốc độ beta 2 và beta 3. Đây chính là đồng hồ timer, và đồng hồ này nhìn rất là đơn giản, chỉ có một vài ký tự mà thôi. Đây chính là cái nút vận hành băng cơ bản, đó chính là nút play, hai nút tua băng, nút stop, đây chính là nút tạm dừng. Đối với các đầu beta max, phím ghi băng thường thiết kế theo dạng là kéo sang, kéo sang phải là ghi nè. Và đây là các nút dùng để chọn kênh. Ở đây có tổng cộng là 10 kênh. Đây chính là mắt dùng để nhận remote hồng ngoại. Các phím gần kênh thì chúng ta có thể là lấy rời ra và chúng ta gắn cái kênh mong muốn vào. Thiết kế những máy cổ thường có dạng là như vậy. Trong cửa nhỏ này có một số phím dùng để thiết lập timer, đó chính là nút đồng hồ nè, rồi hai nút dùng để thiết lập thời gian đầu, thời gian cuối ghi băng, rồi ngày, giờ và nút kích hoạt timer. Ở đây chính là jack cắm video in, audio in theo dạng là jack 3.5 ly, rồi sẽ có jack micro dùng để lồng tiếng. Đây chính là jack remote của camera, và đây chính là công tắc dùng để chọn lại âm thanh dạng cao và dạng thấp. Đây chính là cái jack cắm phía sau của máy, rất là đơn giản. Đây chính là jack video out, audio out sử dụng jack 3.5 ly. Và đây chính là công tắc dùng để chọn loại video hoặc là BCM. Máy này có thể dùng với lại BCM adapter. Đây chính là cái jack cắm anten UHF và VHF. Ở đây có hai công tắc nữa. Công tắc ở trên này đó chính là công tắc dùng để chọn tần số của lưới điện. Tại vì timer của máy này là cái đồng hồ chạy bằng tần số của điện nguồn, cho nên là sẽ có hai loại nha, đó là 60Hz và 50Hz. Tùy vào cái lưới điện quốc gia mà chúng ta sẽ chọn. Ở đây tôi chọn là 50Hz. Rồi đây chính là công tắc dùng để phát hiện băng bị ẩm. Băng bị ẩm này là một là phát hiện tự động, hai là chúng ta sẽ bypass chức năng này. Đối với những máy cổ, phía trên của máy sẽ có một cửa nhỏ. Đây chính là các công tắc và biến trở tuner dùng để chọn kênh. Đây chính là toàn bộ bên trong của máy. Bên trong của máy được thiết kế dày đặc. Tại vì máy này có cải tiến về kỹ thuật công nghệ cho nên là chúng ta thấy là bên ngoài độ cao máy chỉ có 8 cm thôi. Cùng với chức năng đó thì là các mạch điện này phải được dồn nén với nhau, cho nên cái mật độ linh kiện trong máy này rất là nhiều. Toàn bộ khung máy này được làm bằng khung sắt cho nên là máy này rất nặng. Khung máy rất chắc chắn. Đây chính là khu vực bộ nguồn. Máy này sử dụng nguồn biến áp rất to. Đây chính là phần dàn cơ của Betamax. Đây chính là trống từ của Betamax. Trống từ này to hơn trống từ của VHS. Và trống từ Betamax đặc biệt ở chỗ là nó có cấu trúc 3 phần. Đó chính là phần trên, phần dưới và phần đĩa xoay. Phần đĩa xoay có một dạng là một vành quét mỏng. Thiết kế này giúp cho giảm ma sát giữa băng và trống từ. Đây chính là bộ máy loading. Trong bộ máy loading này sẽ có motor loading, một relay, và ở đây là có hộp số dạng hành tinh, có khóa áp lẫn nhau. Ở đây chính là dây cora của hộp băng. Bánh răng này sẽ kéo hộp băng ra vào.
Bộ máy loading này ngoài tác dụng là kéo hộp băng ra vào, còn có tác dụng là sẽ đẩy hai cái vòng loading lên, giúp dàn băng qua trống từ. Cái bộ máy loading này được thiết kế chúng ta thấy cũng là khá là nhiều lỗi ha. Thường những cái máy Betamax mua về hay bị lỗi của loading này, chúng ta phải sửa rất là nhiều. Đây chính là trục cấp stăng dùng để kéo băng. Đây chính là đầu từ AC, bao gồm đầu từ audio nè, đầu từ đọc CTL và đầu xóa audio. Đây chính là con lăn của pin roller. Khi loading thì pin roller này sẽ đẩy lên và relay này sẽ áp chặt pin roller vào trục cấp stăng. Bên cạnh đó, bên đây sẽ có một con lăn được dẫn động một cái vòng và sẽ quấn băng lên trống từ. Đặt cạnh trống từ đó chính là khối khuếch đại đầu từ, và khối này được đặt trong một cái hộp chống nhiễu rất chắc chắn. Đây chính là băng Betamax và đây chính là băng VHS. So về kích thước thì là băng Betamax nhỏ hơn, tuy nhiên thì cái độ rộng của sợi băng là vẫn giống nhau ha, bằng 1/2 inch. Băng Betamax thường thiết kế rất đẹp, rất bắt mắt và cầm rất là chắc tay. Phần bên phải này đó chính là phần các lớp mạch điện. Trong chiều cao 8 cm thì là ở đây được bố trí đến cả 3 tấm mạch. Tấm mạch ở trên này đó chính là mạch tuner, RF và khối mạch audio. Đây chính là khu vực audio, bao gồm là mạch khuếch đại, ghi và phát. Đây chính là tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu video, mà trên đây sử dụng toàn là chip của Sony sản xuất. Những chip của Sony thường thiết kế là có cái dạng là có cánh tản nhiệt. Đây chính là mặt dưới của máy. Đây là phần phía dưới của dàn cơ, và đây chính là tấm mạch của lớp cuối cùng. Tấm mạch cuối cùng này đó chính là khu vực của mạch điều khiển hệ thống và sạc vô, và trên mạch này thì sử dụng tất cả các chip của Sony. Betamax được độc quyền bởi Sony, cho nên là trong những cái đầu Betamax thì sử dụng toàn chip của Sony cả. Khác với dàn cơ của VHS thì dàn cơ của Betamax thì thường ở phía dưới rất là đơn điệu. Chúng ta thấy có động cơ cấp stăng và động cơ trống từ mà thôi. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Video out chúng ta sẽ cắm vào đây, còn audio out chúng ta sẽ cắm vào jack này. Đây chính là băng Betamax. Chúng ta thấy là hình ảnh này bị nhiễu, cái nhiễu sọc rồi cứ theo chu kỳ, và tiếng này cũng bị méo, tiếng nó bị rung chứ nó không có bình thường, cứ có cái sọc rồi nhảy theo chu kỳ như vậy. Thì tôi cũng điều chỉnh tracking nhưng mà không cải thiện gì cả. Thì theo kinh nghiệm mà sửa chữa những đầu Betamax thì là tôi sửa chữa không nhiều, nhưng mà tôi rút ra một kinh nghiệm thì những cái lỗi như vậy liên quan về cấp stăng sạc vô. Thì hiện tại thì băng này đang chạy với tốc độ beta 2. Ở đây tôi thấy là có 3 cái biến trở để chỉnh free run dành cho beta 1, beta 2 và beta 3. Thì tôi sẽ điều chỉnh thử cái biến trở của beta 2. Khi điều chỉnh biến trở thì tôi thấy là hình ảnh này hoàn toàn bình thường trở lại ha. Tức là tốc độ chạy của cấp stăng và room đã phù hợp với nhau, cho nên là hình là bình thường rồi. Cả tiếng cũng vậy nữa, tiếng thì không hề bị rung ha. So với lại VHS là hình ảnh của Betamax chất lượng hơn rất nhiều, màu sắc rất là tươi và ảnh rất là sắc nét.
Vậy là phát lại băng thường là ok. Bây giờ tôi sẽ dùng máy SLF3 này cùng với lại bộ BCM adapter để phát lại âm thanh kỹ thuật số chất lượng cao. Tôi sẽ chuyển công tắc BCM phía sau thành on. Bây giờ tôi sẽ cho phóng băng đã có chương trình vào. Bấm play. Âm thanh stereo rất là hay. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu các bạn đầu Sony model là SLF3. Đây là một đầu Betamax với thiết kế màu vàng, nhìn rất là đẹp. Đầu này cũng khá là chất lượng, so với lại VHS sản xuất trong cùng thời kỳ thì lại Betamax sẽ cho chất lượng tốt hơn. Cũng như là chúng ta thấy là cái băng Betamax này được thiết kế chắc chắn và đẹp hơn nhiều so với VHS. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm rất nhiều đầu video khác hay hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.